mình đang có mặt tại ngoài cánh đồng. Hôm nay thì mình không review chỉnh âm thanh vì đang mất tiếng rồi. Hôm nay sẽ review cho các bạn về mùa gặt của quê hương mình, mùa chuột. Lên YouTube à? Vâng vâng. Bác trả điểm mà tí đi. Này này đánh son phấn đánh nào. Giời. Đúng rồi bác đeo ấy vào đeo. Đấy. Trang. Điểm đang biết vào tí lên YouTube cho nó lố. Kỹ thuật máy. Đây nhá, ông bác gặt lúc gần hết cả cánh đồng rồi.